Xin chào các bạn đến với Phương Kitchen. Pate là một món, có thể nói là món bánh tuổi thơ của Phương. Khi ra nước ngoài thì trong các siêu thị luôn có bán những cái vỏ bánh bột ngàn lớp. Các chị em ở nước ngoài thì thường dùng cái vỏ bánh này để mình làm pate. Nhưng mà thật ra là cái vị bánh nó không có giống như bánh pate mình ăn ở Việt Nam đâu. Phương cũng muốn chinh phục thử thách và tìm lại cái hương vị ngày xưa. Mình tự mày mò và học cái cách làm vỏ bánh. Vỏ bánh bột ngàn lớp các bạn đã biết thì nó giòn rụm, cắn một cái là vụn bánh nó rơi lả chả luôn. Nhưng bánh pate nó có độ mềm mại bên trong và khi ăn nó rất là thơm bơ. Một số bạn cho rằng phần nhân thì rất là đơn giản, nhưng mà thật ra để làm được cái nhân ngon, ăn chuẩn vị pate mà không bị ngán như là một cục thịt bằm thì cũng phải có bí quyết. Pate để tách lớp sẽ có 2 phần bột trộn vào với nhau, phần bột bơ và phần bột nước. Riêng cho món bánh này, nếu các bạn kiếm mua được bơ có muối thì càng tốt, mình sẽ cần 200g. Cái cục bơ này ở bên Phương là tiêu chuẩn 250, mình chỉ dùng 200g nha. Hôm nay do bơ của Phương là bơ lạc nên mình sẽ bổ sung thêm vào đây là 2g muối. Mình cắt nhỏ bơ phải thật là lạnh, lấy từ trong tủ lạnh ra nha. Cho tiếp vào bơ là 30g bột làm bánh mì, có hàm lượng protein khoảng chừng 12 đến 13%. Lượng đường của công thức thì Phương cho vào bơ chứ không cho vào phần bột chính. Phương dùng đường bột là 20g. Trong đường bột có tinh bột bắp. Phương cho vào máy và mình sẽ quết cái hỗn hợp bơ này cho thật là mịn và đều. Các cơ sở làm bánh chuyên nghiệp họ dùng bơ chuyên dụng cho những cái món bánh mà cán bơ như vậy. Còn mình ở nhà thì bơ của mình thường hay có cái tình trạng là bị gãy, không được mịn và dẻo dai, thì mình sẽ bổ sung cái cách cho thêm đường bột và bột mì để giúp cho cái bơ của mình khi cán nó không có bị gãy ha. Cho hỗn hợp bơ ra giấy nướng bánh, cán mỏng để có được cái hình vuông, mỗi cạnh là 15cm. Mình dùng một tấm thớt đè lên như vậy thì nó sẽ đều và phẳng hơn. Cất vào trong tủ lạnh. Bây giờ mình sẽ làm cái bước nhồi bột chính. Trong phần bột chính này Phương có sử dụng một cây trứng gà, các bạn cũng có thể dùng hoàn toàn nước. Tổng cộng chất lỏng sẽ là 140g, gồm một cái trứng trong đây. Mình dùng trứng lạnh và nước, Phương cũng dùng nước đá lạnh luôn. Để tăng thêm độ giòn, Phương cho vào đây 1 muỗng cà phê giấm táo có nồng độ chua 5%, 2g muối. Phương bổ sung vào trong cái phần bột này là 1/4 muỗng cà phê bột nở baking powder. Và cuối cùng là 300g bột mì đa dụng. Một số bạn đã biết về cái bột bánh ngàn lớp thì thường sẽ không có bột nở đâu. Nhưng các bạn cứ thử cái cách này của Phương đi. Tại vì mình làm ở nhà, mình không phải là chuyên nghiệp nên mình có những cái nguyên liệu hoặc những cái bước để hỗ trợ. Và mình còn phải cán bột bằng tay nữa, còn người ta sẽ có máy. Bột này các bạn dùng cái cây bẹt nè, mình quết cho bột thành một khối. Thau nhồi của mình cũng rất là sạch. Lấy bột ra bàn và mình nhồi sơ lại bằng tay khoảng chừng 1 phút. Bột nó nhẵn nhụi chứ nó cũng không có láng mịn lắm như là bột làm bánh mì. Và nó cũng không có cần thiết phải có độ dẻo, dai, kéo màng. Phương cho bột nghỉ 30 phút ở nhiệt độ phòng, bọc kín để bột không bị khô. Trong quá trình làm mình sẽ có những cái giai đoạn cán bột và cho bột nghỉ. Những lần cán sau thì bột sẽ tự động có độ mịn màng. Sau 30 phút khứa bột thành 4 góc và dàn ra cho nó vuông góc. Cán bột mỏng ra, có bề dày khoảng 1cm. Các bạn canh kích thước bột làm sao cho gấp đôi cái kích thước của miếng bột bơ của mình. Miếng bột bơ này lấy trong tủ lạnh ra, cho vào và các bạn xếp 2 phần bột hai bên lại với nhau. Khép 2 mí bột lại cho kín, đặc biệt là cái phần hai bên. Phần bột có thể thừa ra tí xíu để lát nữa mình cán bơ nó không phọt ra ngoài. Bọc kín bằng màng bọc thực phẩm, các bạn có thể cán sơ cho cái miếng bột nó vuông vức. Cất bột vào trong tủ lạnh. Chìa khóa để thành công món bánh này là bột luôn phải lạnh. Ít nhất là 30 phút. Hoặc khi nào bạn có thời gian thì cứ mang ra cán, không có nhất thiết phải hẹn đồng hồ. Vì trong công thức không có sử dụng men nở, mình không có lo là bột nở lố hay gì hết. Bây giờ sang cái phần làm nhân bánh. Thực ra bánh pate thì rất là đơn giản là mình chỉ dùng thịt và chất đạm. Nhưng Phương thấy rằng mình cho tí xíu rau củ vào đây
sẽ giúp cho cái bánh ngon hơn. Nhưng các bạn phải lưu ý là cái phần rau củ này phải thật là khô. Phương dùng củ sắn hoặc có thể là dùng su hào 50 đến 60 gram, cắt thật là nhỏ, bằm cho thật là nhuyễn để cho người ăn khi ăn mình không cảm nhận được là trong đây có củ sắn luôn. Cho vào một muỗng cà phê đường, đợi khoảng 10 phút thì mình vắt ráo cái phần nước. Mình không cho thẳng vào thịt mà mình phải có xào sơ. Trước tiên Phương cho vào chảo, không cho dầu ăn. 50 gram củ hành tây trắng đã cắt hạt lựu thật là nhỏ, cho vào đảo đều cho dậy mùi thơm thì mình mới cho cái phần củ sắn hay là củ su hào vào đây trộn đều. Đây là cái bước tăng thêm hương vị cho phần rau củ, cũng như là phần rau củ nó được ráo. Rau củ không có được ướt, nó sẽ làm cho vỏ bánh patêso của mình ướt và không có tách lớp được. Về phần thịt thì thay vì dùng thịt heo xay 200g thì Phương có pha vào đây là 25g thịt dăm bông, các hạt lựu thật là nhỏ, và thịt hun khói, bacon. Phương cũng dùng 25g. Đối với các bạn mà ở Việt Nam sống ở những nơi khó mua được những nguyên liệu này thì các bạn cứ dùng thịt heo xay 200g hoàn toàn. Ăn cũng được nhưng mà sẽ không có hương vị đặc biệt gì cho lắm. Cho các em nhỏ thì nếu thích các bạn có thể cho vào xúc xích các hạt lựu. Cho vào hỗn hợp thịt này là 30 đến 40g pate, là khoảng 2 muỗng canh. Phương có video hướng dẫn cách làm pate gan, nhưng mà hôm nay thì mình mua của siêu thị ở Đức bán, chứ không phải nhà Phương lúc nào cũng có pate sẵn. Phần rau củ này sau khi để nguội mình cho vào thịt. Một số bạn thì có cho thêm mộc nhĩ, còn gọi là nấm mèo nữa, nhưng mà Phương thì không có cho. Mình dùng 2 gốc hành lá bằm nhuyễn, không có dùng tỏi nha. Nêm nếm vào đây thì Phương dùng 1 muỗng cà phê hạt nêm từ thịt, nửa muỗng canh dầu hào. Nó còn tùy là các bạn có dùng thịt bacon và thịt hun khói hay không, tại vì thịt bacon và thịt hun khói, thịt dăm bông nó cũng có bị mặn sẵn rồi. Nửa muỗng cà phê tiêu và 1 muỗng cà phê bột bắp, 1 muỗng canh hành phi, 1 muỗng cà phê đường. Phương quên quay, nếu không dùng đường thì các bạn dùng 1/4 muỗng cà phê bột ngọt. Phần nhân này mình sẽ chia thành những cái viên bằng nhau, khoảng 40g cho mỗi cái bánh, tùy theo các bạn làm bánh to hay nhỏ. Có trứng cút hay không thì công thức này trung bình sẽ làm được từ 8 đến 10 cái bánh patêso. Bột sau khi để nghỉ trong ngăn mát tủ lạnh, mình lấy ra và cán lần đầu tiên. Các bạn cán dọc theo cái mí bột, và mình chỉ sử dụng bột khô làm bột áo khi các bạn thấy nó quá dính, không lạm dụng quá nhiều bột khô nha. Chỉ dùng bột khô khi nào mà thấy thật cần thiết. Độ mỏng của lần cán này là 1 cm. Tiếp tục gấp lại làm 3, cho vào ngăn mát tủ lạnh. Cứ thế thì các bạn lặp lại cái thao tác này 4 lần. Thật ra cán 1.000 lớp như là giống như Phương hướng dẫn các bạn cán bánh mì croissant sừng trâu thì nó có những cái bước gấp làm đôi, làm 3, gấp 4 thì từng thao tác nó sẽ có một cái tên riêng. Nhưng mà hôm nay Phương hướng dẫn cho các bạn một cách đơn giản nhất là mình chỉ gấp làm 3 thôi. Tại vì mình cán tay, nếu các bạn gấp làm 4 thì cái lực cán của mình nó không có đều. Thao tác của mình chậm hơn thợ chuyên nghiệp thì bột rất là dễ bị mềm và tách bơ. Món bánh này cần thời gian, bạn đừng có hấp tấp. Cứ việc cán, sau đó gấp làm 3, cất vào tủ lạnh, khi nào bạn có thời gian mình lấy ra mình cán tiếp. Để cây lăn bột trên bề mặt bột và mình lướt nhẹ, các bạn đừng có ấn quá mạnh khiến bột bị gãy. Nếu bạn có cái nhiệt kế đo cái nhiệt độ của bột thì càng tốt. Nếu các bạn thấy nhiệt độ bột khoảng 12 độ trở lên, tức là quá nóng, các bạn nên ngừng thao tác, không nên cán nữa. Nhiệt độ tốt nhất là khoảng 9 độ C. Cho dù các bạn cán xong, gấp làm 3, đo nhiệt độ bột vẫn ok thì các bạn cũng không nên cán tiếp. Cứ cho bột trở vào tủ lạnh. Bột có thời gian thư giãn thì mới sẵn sàng được cán mỏng. Chứ không thì sẽ có hiện tượng co rút lại. Cất ngăn mát tủ lạnh hoặc là ngăn đông tủ lạnh thì cũng được. Miễn là các bạn lấy bột ra và cái nhiệt độ nó phải ổn định. Nếu mà nhiệt độ trên 14 độ là bơ bắt đầu tan. Còn nhiệt độ dưới 5 độ C thì bơ sẽ bị gãy nếu các bạn cán. So với cái thao tác cán bột của bánh mì sừng trâu thì mình không có cần cắt cái phần mí bột cho nó thẳng thóm. Tại vì lát nữa mình sẽ dùng những cái khuôn hình tròn. Ở những lần cán thứ tư, Phương sẽ cán mỏng khoảng 7mm.
Bột càng mỏng thì thao tác bạn làm phải thật là nhanh, vì bột nó sẽ bị tan bơ rất là nhanh. Khay nướng, Phương có lót một cái giấy nướng bánh lên đây chuẩn bị sẵn sàng. Mình có những cái khuôn hình tròn để ấn bột, cắt bột ra. Đường kính là khoảng 9-10 cm. Thêm một cái vòng tròn nhỏ bên trong nữa là khoảng 6 cm. Lát nữa mình sẽ tạo hình. Cho bột khô lên bàn, thao tác mình làm nhanh nha, tại khi này bột nó mau tan bơ lắm. Các bạn sẽ cán làm sao cho cái miếng bột của mình có độ dày khoảng 4-5 mm. Mình có thể cán thành một hình chữ nhật rộng, hoặc các bạn cán thành hình chữ nhật dài. Mình làm được 8 cái bánh, có nghĩa là 16 miếng bột. Có thể là từ đầu mình không có cắt liền được 16 miếng bột đâu. Mình phải gom bột lại một lần, để lạnh. Sau đó cán một lần mỏng nữa và mình sẽ thu được thêm vài miếng bột hình tròn nữa. Mình không có nhồi bột thành một khối mà mình chắp vá lại với nhau. Cán mỏng và tiếp tục cắt thành những hình tròn. Ở đây Phương có những cái khuôn hình vuông, mình thấy cũng rất là đẹp. Còn nếu mà bạn không có khuôn thì mình cứ dùng những cái ly hoặc cái chén nào đó có đường kính khoảng 9-10 cm cũng được. Những miếng bột này mình không nên cho nhân vào liền và mình nướng liền đâu. Các bạn phải để cho bột lạnh trở lại. Thoa thêm bột khô để làm bột áo, để bột không dính chùm vào nhau. Từ công đoạn này thì các bạn cũng có thể cấp đông bột. Khi nào mà mình cần thì mình rã đông và cho nhân vào nướng. Cắt được miếng bột nào thì mình bọc liền và cho vào ngăn mát tủ lạnh nha. Phần trứng để phết tạo độ dính thì Phương dùng một cây trứng gà, tí xíu muối. Một số bạn thì có cho thêm whipping cream hoặc là sữa tươi vào trộn đều cũng được. Nhưng Phương chỉ dùng trứng và mình thích cái màu bánh nó đậm một chút. Phết chút xíu cái phần trứng ở rìa bánh để tạo độ dính. Còn cái phần nắp thì các bạn có thể dùng cái tay kéo giãn chút xíu cho bột phủ đều lên cái phần nhân thịt. Cũng có thể dùng cái chén để mình ấn xuống, giúp tạo độ dính cho hai cái lớp bột. Ban đầu dùng cái khuôn hình tròn thì mình dùng sai cái mặt. Mình dùng cái mặt kia nó bén quá, thế là nó cắt đứt luôn cái phần rìa. Hoặc mình dùng một cái ly cũng được luôn. Theo kinh nghiệm của Phương thì phần rìa khoảng 7 mm là đẹp. Nếu bạn muốn mà tạo hình không cần hai miếng bột xếp vào với nhau thì mình có thể làm cái kiểu giống như là quay vạt. Mình nên chỉ lấy phân nửa lượng vỏ bánh ra, cho nhân vào trước, phết trứng. Khi nào cần phần bột để đậy nắp thì mình mới lấy ra sau. Các bạn đừng lấy ra sớm quá thì bột nó bị tan bơ. Có thể dùng cái sóng dao hoặc là cái que kem mình ấn bột như vậy cũng được. Phết trứng lên bề mặt bánh. Khi làm đến công đoạn này là Phương đã có mở lò nướng sẵn sàng ở 200 độ C. Nếu mà lò nhà bạn có quạt thì là một cái ưu điểm lớn. Sau khi phết trứng thì Phương thường rạch bánh chút xíu để tạo thêm cái hoa văn cho nó đẹp thôi. Bạn không nhất thiết phải làm bước này. Rắc thêm tí xíu mè lên trên nếu thích. Thời gian nướng là 15 đến 17 phút. Vẫn ở 200 độ C nếu mà không có quạt. Còn nếu mà các bạn có quạt thì nên hạ xuống 180 độ C. Bánh sau khi chín lấy khay ra khỏi lò. Bạn cứ để yên như vậy cho bánh nguội bớt ha, khoan đụng vào. Đây là món bánh khó. Nếu mà Phương nói với các bạn là các bạn làm theo Phương đi, ngay lần đầu tiên sẽ thành công, thì cái đó là Phương không có trung thực nha. Có những món bánh mà dù có công thức chuẩn cái nào và hướng dẫn như thế nào thì các bạn phải cần có thực tập để mình làm quen với cái cách cảm nhận độ đạt, độ lạnh của bột khi mình cán. Phần nhân rất là thơm ngon, chuẩn vị pateso, đặc biệt là Phương thấy sang ngày hôm sau bánh nó còn thơm hơn là cái vừa mới ra lò luôn. So với cái lớp vỏ bột ngàn lớp mà các bạn mua ở siêu thị thì bánh không có tách lớp và nở cao được như là cái cách họ làm công nghiệp, nhưng mà vẫn rất là ngon. Phương rất là hài lòng với cái độ mềm và giòn của cái vỏ bánh này. Phương thấy nếu các bạn làm cho bữa tiệc, buffet hoặc là tiệc cho gia đình thì mình làm bánh nhỏ nhỏ vừa vừa thôi, đừng có làm to quá ăn ngán. Nếu ăn không hết mình cất vào tủ đông đá, khi nào mình cần ăn rã đông, nướng lại cho nóng bằng nồi chiên không dầu hoặc là bằng lò nướng. Bên ngoài vỏ bánh thì giòn nhưng mà bên trong thì có những cái lớp tách lớp rất là mềm. Tuy hơi là cực nhưng mà Phương thấy là ngon hơn cái vỏ bánh mà mua ở siêu thị rất là nhiều. Đây là hình ảnh bột co lại nếu mà không có đủ thời gian nghỉ hoặc là không đủ độ lạnh.
cán lớp bơ bột không khéo, nó hòa quyện vào nhau thì khi nướng sẽ không tách lớp được. Đây là món bánh khá cầu kỳ. Nếu các bạn có đam mê và vẫn muốn tự làm cho gia đình những chiếc bánh pate xô thì bạn thử theo công thức này của Phương ha. Phương cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ 5 hàng tuần. Chào tạm biệt.